Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 34, sau khi dị hỏa bạo động, nó suýt nữa đã thiêu cháy Tử Nghiên. Rất may, Tiêu Viêm đã kịp thời cứu được nàng ra bên ngoài. Thế nhưng, ở phía dưới, tình hình lúc này đã ngày càng xấu đi, con hỏa mãng kia, thân ảnh của nó ngày càng rõ nét hơn. Mang theo ánh mắt căm phẫn cùng bản thể khổng lồ, nó cũng liên tục công kích về phía phong ấn, khiến nơi đây dần rạn nứt. Còn Tiêu Viêm và mọi người, ngay khi cứu được Tử Nghiên ra bên ngoài, một vụ nổ cũng liền bạo phát, hất văng tất cả mọi người ra xa. Giờ đây, tất cả đều ngã nhào xuống mặt đất. Thế nhưng, khi nhìn về phía trước, ánh mắt mọi người như ngây dại. Chứng kiến con hỏa mãng khổng lồ kia, mọi người cũng không tin được vào mắt mình. Tuy nhiên, lúc này, con hỏa mãng kia vẫn chưa dừng lại, bản thể khổng lồ của nó vẫn không ngừng xoay quanh đáy tháp. Trong miệng nó, những tiếng rít dài tựa như muốn gào thét vẫn đang không ngừng bạo vang, khiến mọi người đều phải khiếp sợ. Ngay cả linh hồn Dược Lão lúc này cũng chấn động. Ông cũng không nghĩ tới, nhiều năm như vậy, vẫn Lạc Tâm Viêm lại tiến hóa tới mức độ này. Còn Tiêu Viêm ở trên không trung nhìn xuống dưới, ánh mắt anh ấy cũng có phần lo lắng, chẳng nhẽ bây giờ phải trực tiếp bắt nó hay sao? Và đáp lại, Dược Lão chỉ nói anh ấy cứ bình tĩnh, hiện giờ tốt nhất vẫn là yên lặng chờ đợi. Bởi vậy, nghe lời Dược Lão, Tiêu Viêm vẫn lặng im quan sát. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, sau vài trận rung động kịch liệt, đột nhiên ở bên trong tháp lại xuất hiện một vụ nổ. Sau đó, thân ảnh của hơn chục vị trưởng lão như chim vỡ tổ cũng liền phóng người chạy ra khỏi bên ngoài, tốc độ hiện tại đã là nhanh nhất có thể. Còn bản thể của Vẫn Lạc Tâm Viêm, lúc này càng lúc nó càng trở nên cuồng bạo, thân thể của nó cũng không ngừng xoay quanh đáy tháp, từng dòng dung nham nóng chảy như nước lũ, theo đó cũng trào ra. Tới cuối cùng, bên trong miệng của nó, một quả cầu mang theo luồng năng lượng nóng cháy cũng dần thành hình. Nhưng theo đó, nhiệt độ nơi đây đột nhiên bốc lên ngùn ngụt, những sợi xích vốn giam cầm con hỏa mãng kia cũng bị nó nung chảy thành tro tàn. Và sau một hồi sức lực, mang theo quả cầu nóng cháy, con hỏa mãng kia liền phóng thẳng nó lên trời cao, phá tan tòa tháp giam cầm mình. Nhưng theo đó, một vụ nổ bằng hỏa diễm cũng liền bạo phát, khiến khói bụi bốc lên tận trời cao, làm nơi đây rung động kịch liệt. Sau đó, bản thể của Vẫn Lạc Tâm Viêm như tia chớp, chỉ sau tích tắc, nó cũng liền phá tan tòa tháp kia mà đi ra bên ngoài. Lúc này, trên miệng của nó gầm lên những tiếng rít chói tai, tựa như không cam lòng. Thân ảnh của nó mơ hồ lúc ẩn lúc hiện, trông hết sức đáng sợ. Nên theo khoảnh khắc này, trên bầu trời cũng phát sinh dị biến, những tia sét cũng không ngừng đánh xuống, tạo nên một cảnh tượng gây người. Chứng kiến chuyện này, các vị trưởng lão cũng nhanh chóng hành động. Ngay lập tức, Thiên Tổng Phong Trận cũng liền xuất hiện, vây nhốt con hỏa mãng kia lại. Sau đó, nhìn những vị trưởng lão bên cạnh, ông cũng liền nhắc họ cố gắng cầm cự chờ đợi từ ngoại viện tới. Còn Tiêu Viêm nhìn về phía con hỏa mãng kia, anh ấy cũng rất phấn khích. Đi tới đây đã 1 năm, rốt cuộc mục đích của mình cũng sắp đạt được rồi. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm còn đang lơ lửng ở giữa không trung, thanh âm Dược Lão đã liền vang lên, nhắc anh ấy cẩn thận, bởi vì e rằng trận chiến tiếp theo đây, động tĩnh cũng không nhỏ. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng động thân, sau đó tìm một chỗ để ẩn náu. Còn con hỏa mãng kia, sau khi bị phong ấn gian lại, nó như phát tiết, ngay lập tức trên miệng liền phát ra những tiếng rít gào, hỏa diễm cũng không ngừng được nó phun ra, va chạm vào bức tường phòng ngự kia. Chứng kiến chuyện này, Tô Thiên trưởng lão cũng ngay lập tức động viên mọi người, ông đã phát tín hiệu. Người của ngoại viện cũng sắp tới, đến lúc đó mọi người sẽ cùng nhau hợp lực phong ấn nó thêm một lần nữa. Thế nhưng con hỏa mãng kia không cam lòng, nó liên tục phun hỏa diễm nồng nặc, va chạm với bức tường phòng ngự, khiến những vị trưởng lão cũng chịu phải những thống khổ kịch liệt. Rất nhanh đã có những người không chịu được và phải rời khỏi vị trí. Cũng vì vậy, sau vài đợt công kích, rốt cuộc phong ấn cũng dần yếu đi và xuất hiện những lỗ nhỏ. Thấy vậy, Tô Thiên trưởng lão cũng phải sợ hãi. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, những vị cường giả của Hắc Sắc Vực cũng đã có mặt ở tại nơi ở của Hàn Phong. Chứng kiến năng lượng dao động tới từ phía Già Nam Học Viện, hai cánh khẽ động, bọn họ cũng ngay lập tức cấp tốc lao tới. Trở lại với tình hình tại nội viện, hiện tại sau một hồi giao chiến, con hỏa mãng kia cũng dần thấm mệt. Vì vậy, tình hình của những vị trưởng lão cũng không khá hơn. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng nóng lòng hỏi Dược Lão xem chừng nào thì xuất thủ để chiếm lấy dị hỏa. Thế nhưng đáp lại, Dược Lão vẫn nói anh ấy hãy bình tĩnh. Hiện tại có vài hơi thở mạnh mẽ đang tới. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm liền hướng mắt về phía xa, nhưng theo đó vài đạo thân ảnh cũng liền xuất hiện. Thì ra họ đều là những vị trưởng lão của ngoại viện. Đến đây thì hết tập 35/5 Đấu Phá Thương Cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.